Nhà thờ Hạnh Thông Tây, một trong những công trình công giáo cổ kính tại Sài Gòn, không chỉ là nơi cầu nguyện mà còn là điểm chạm linh thiêng của đức tin. Bên trong nhà thờ, những thánh tích quý giá được lưu giữ và trưng bày cẩn trọng, gồm mảnh dạm gỗ thánh giá thật, mảnh vụn đá từ mộ Chúa, thánh nhang Chúa trên khăn thánh Veronica, cùng mảnh xương của các thánh tử đạo. Mỗi thánh tích đều mang một ý nghĩa sâu sắc, nhắc nhớ người tín hữu về tình yêu cứu độ của Thiên Chúa và niềm tin kiên vững của những người đã hy sinh vì đức tin. Khi đứng trước các bàn thờ nhỏ gần cung thánh, bên tượng Đức Mẹ Maria và Thánh Giuse, nhiều người cảm nhận được sự bình an lạ thường, như được kết nối với dòng chảy đức tin xuyên suốt lịch sử giáo hội. Đây là nơi để mỗi tín hữu lắng động tâm hồn, cầu nguyện và tìm lại sức mạnh tinh thần giữa nhịp sống tất bật. Du hành Việt sẽ đồng hành cùng quý tín hữu trên đường hành hương, chạm đến những giá trị thiêng liêng và trải nghiệm một hành trình đức tin trọn vẹn ngay tại Sài Gòn và khắp các địa điểm linh thiêng trong và ngoài nước.